Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho bạn một cái hiệu ứng rất là vui và dễ dàng trong After Effects. Đó là hiệu ứng sô-cô-la tan chảy ra như thế nào nhé. Và để có thể làm được cái hiệu ứng này á, bạn chỉ cần sử dụng một hiệu ứng duy nhất trong After Effects thôi. Hãy xem hết video này để biết nha các bạn. Trước tiên mình sẽ tạo một composition mới. Mình sẽ để là 1920 x 1080 nhé. Và mình sẽ chọn thời gian là 1 phút. Tiếp theo là mình sẽ tạo cho nó một cái solid. Mình sẽ vào nhấp chuột phải và chọn New Solid. Ở đây mình cũng sẽ chọn màu đen luôn nhé. Và mình sẽ cho nó một cái effect đó là Gradient. Mình sẽ chọn cái là Gradient Ramp nha. Và ở đây mình sẽ chọn là cái Radial Ramp. Và tích vào cái icon này. Và mình sẽ di chuyển đến cái vùng giữa này. Ở đây mình đang làm cái bước là mình sẽ tạo cái background cho nó nha. Mình sẽ đổi màu cho nó. Sô-cô-la thì màu nó hơi nâu nâu, cho nên mình sẽ chuyển đến cái vùng màu cam này. Và mình sẽ lấy cái tông màu như thế này. Tiếp theo vùng màu trắng cũng vậy nhé. Sau khi bạn đã chọn được cái tông màu ưng ý cho cái background của mình rồi, bây giờ mình sẽ nhấp chuột phải và chọn New Text. Ở đây mình sẽ thêm một cái text mới. Ví dụ ở đây mình sẽ gọi là Chocolate. Mình sẽ sử dụng công cụ Move Tool và mình sẽ di chuyển cái chữ này vào ngay chính giữa nha. Mình sẽ tắt Caps Lock đi để không bị lỗi. Và sẽ thay đổi cái phông chữ cho nó đẹp hơn. Mình sẽ sử dụng phông là DFVN Opelite nha. Và sẽ di chuyển chữ này vào trong vùng giữa. Tiếp theo cái chữ chocolate này mình sẽ nhấp chuột phải và chọn Layer Style và chọn cho nó một cái Bevel and Import. Thì lúc này ở cái viền xung quanh của chữ bạn thấy là nó đã có một cái lớp bóng như thế này. Thì mình đang tạo cái lớp bóng cho cái sô-cô-la đó các bạn. Mình sẽ nhấp vào một Bevel và and Import ở đây. Và mình sẽ kéo xuống dưới một size này. Mình sẽ tăng cái size này lên. Khi tăng cái size này lên thì cái độ bóng, cái độ mềm của nó sẽ ăn vào trong cái chữ này. Và mình sẽ tăng đến một cái vị trí phù hợp nha. Và tiếp tục mình sẽ tăng cái phần mình sẽ thay đổi cái giá trị altitude này. Mình sẽ tăng lên. Thì lúc này nó sẽ ăn vào phía bên trong của vùng text. Thì lúc này á, thì mình cảm thấy là nó khá là trông giống với sô-cô-la rồi đó các bạn. Mình sẽ copy lấy cái tông màu này. Và mình sẽ thay đổi lại cái màu nền một tí nhé. Mình sẽ nhấp vào đây và tùy chỉnh lại cái tông màu nền. Và nhấp vào đây, bắt mã head vào. Và mình sẽ thay đổi cái màu. Ok. Tiếp theo để làm cái hiệu ứng cho cái chữ này nó chảy ra thì mình sẽ sử dụng một cái effect có tên là CC Smear. Và mình sẽ thêm trực tiếp vào trong cái phần test này luôn nha các bạn. Thì ngay lúc này bạn sẽ thấy cái hiệu ứng nó đã tác động vào trong cái phần chữ này. Ở đây bạn chỉ chú ý đến hai phần, đó là from và to này. From tức là cái điểm bắt đầu. Mình sẽ nhấp vào công cụ này, cái icon này, và mình sẽ di chuyển đến cái phần mà mình muốn nó bắt đầu nó chảy ra nhé. Và cái phần to này mình sẽ nhấp vào đây và di chuyển đến cái vị trí bên dưới. Thì bạn thấy khi mà mình kéo cái thanh này thì tự động cái phần chữ nó đã tan chảy ra giống như là sô-cô-la tan chảy về đó các bạn. Bây giờ mình sẽ đưa đến một cái vị trí cho nó phù hợp nha. Và mình sẽ bắt đầu đi keyframe nó thôi các bạn. Ví dụ ở đây mình sẽ phóng fix 100% để dễ nhìn nha. Ví dụ ở đây mình sẽ dùng thời gian là 5 giây. Mình bấm phím N và nhấp chuột phải trim curve to work area để làm việc trên vùng thời gian 5 giây này thôi. Và mình muốn là sau 1 giây thì nó sẽ bắt đầu nó tan chảy ra. Thì mình sẽ đưa đến vị trí 1 giây này. Và mình sẽ bắt đầu đi keyframe nó nha các bạn. Trước tiên thì mình sẽ đi keyframe cái phần tool này. Mình sẽ kéo về cái vị trí ban đầu. Đấy. Ok. Và mình sẽ nhấp vào cái phần tool này. Mình sẽ bấm phím U để chúng ta hiện ra tất cả những keyframe mà chúng ta đang làm. Và mình sẽ kéo đến tầm khoảng 10 frame. Và mình sẽ kéo cái phần tool này xuống, kéo cái trục Y này. Hoặc bạn có thể nhấp vào đây và kéo xuống cũng được nha. Mình sẽ keyframe cái này kéo xuống bên dưới luôn. Đây, giống như thế này. Và mình sẽ xem lại thành quả. Ok, hiện tại thì mình thấy 10 frame á, cái tốc độ rơi nó khá là nhanh. Và mình muốn cho nó rơi chậm hơn, mình sẽ kéo cái thanh frame này ra phía bên phải nha. Mình sẽ xem lại thử xem nó ok chưa. Ok, thì tốc độ này mình thấy nó cũng khá là được, nhưng mà có vẻ nó hơi đều ấy. Thì mình sẽ tùy chỉnh lại cái tốc độ của nó bằng cách là mình sẽ quét hai cái keyframe này và bấm F9 cho nó. Sau đó chúng ta sẽ vào cái mục Wrap Editor. Ở mục này mình sẽ tùy chỉnh tốc độ cho nó. Bạn hãy vào mục
to wrap tile này, và mình sẽ chuyển thành cái edit speed wrap nha các bạn. Mình sẽ chuyển thành wrap và mình sẽ quét vào hai cái vùng này. Đây, mình sẽ kéo cái thanh này về phía bên phải để cho cái tốc độ nó càng ngày nó tăng dần, bởi vì khi mà cái giọt này khi mà nó chảy, nó rơi ra thì theo cái lực hút của trái đất thì tốc độ càng ngày nó sẽ càng tăng dần nhé. Và mình sẽ kéo cái thanh này về phía bên trái luôn. Đấy, chúng ta hãy xem lại thành quả nè. Đấy, mình cảm thấy khá là cũng ok rồi đó các bạn. Khi bạn cảm thấy cái này nó ok rồi thì mình tắt cái wrap editor này thôi, và mình sẽ xem lại thành quả nha. Ở đây bạn cũng có thể nhân đôi cái CC smear này lên. Chúng ta hãy nhấp Ctrl D và bạn có thể di chuyển đến một cái vị trí khác, chẳng hạn như Rome. Ở đây mình sẽ chọn cái vị trí là chữ A này chẳng hạn. Đây. Còn cái chữ tool này mình sẽ tắt keyframe này đi, rồi mình bắt đầu kéo cái chữ tool này vào phía bên dưới này. Đấy, kéo xuống bên dưới, và mình cũng sẽ đi keyframe cũng giống như ở trên này luôn nhé. Mình sẽ đi keyframe cái phần tool này, kéo về vị trí ban đầu keyframe và kéo đến cái vị trí khi mà nó rơi, kéo cái này xuống dưới. Chúng ta bấm phím U một lần nữa và bấm F9 nha các bạn. Tiếp tục mình sẽ vào Wrap Editor và mình tùy chỉnh lại hai cái vùng này, kéo về phía bên phải. Ok, chúng ta cùng xem lại nhé. Ngoài test ra thì cái hiệu ứng này nó vẫn có thể áp dụng được cho hình ảnh luôn nha các bạn. Ví dụ ở đây mình có một cái tấm ảnh đó là sô-cô-la tan chảy. Bây giờ mình sẽ import cái file này vào. Ok, và mình sẽ kéo cái cơm này xuống phía dưới, nó nằm chính giữa cái phần test và cái phần background nha. Mình sẽ scale nhỏ cái phần này lại, mình sẽ bấm phím S và mình sẽ scale nhỏ cái này lại. Mình sẽ kéo xuống. Mình muốn xóa bỏ cái background nền này, mình sẽ vào cái composition này và tắt cái phần background này đi nhé. Sau đó chúng ta quay lại cái cơm 1 này. Ở đây mình có thể tắt cái chữ chocolate đi. Tiếp theo là mình sẽ thêm cái effect là CC smear vào trong đây. Thì lúc này bạn thấy cái phần hiệu ứng nó vẫn tác động vào trong cái phần hình này, nó cũng giống như cái phần chữ nha các bạn. Đây, khi mà mình kéo thử thì các bạn thấy đây, nó vẫn rơi ra. Chúng ta đã tạo được một cái hiệu ứng animation là sô-cô-la tan chảy rồi nha các bạn. Thì hy vọng là cái bài chia sẻ đơn giản này sẽ giúp cho các bạn biết thêm một cái hiệu ứng mới nữa trong After Effects, để chúng ta có thể sáng tạo và chúng ta làm ra được nhiều cái hiệu ứng khác nữa. Nếu các bạn thấy hay, hữu ích, hãy cho mình một like, nhớ bấm đăng ký kênh của mình để theo dõi nhiều video tiếp theo mình chia sẻ nha các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé.